Chào các bé, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học tiếng Anh nhé. Chủ đề mùa và tháng. Year. Năm. Year. Season. Mùa. Season. Spring. Mùa xuân. Spring. Summer. Mùa hè. Summer. Fall. Mùa thu. Fall. Winter. Mùa đông. Winter. Month. Tháng. Month. January. Tháng 1. January. February. Tháng 2. February. March. Tháng 3. March. April. Tháng 4. April. May. Tháng 5. May. June. Tháng 6. June. July. Tháng 7. July. August. Tháng 8. August. September. Tháng 9. September. October. Tháng 10. October. November. Tháng 11. November. December. Tháng 12. December. Week. Tuần. Week. Day. Ngày. Day. Weekend. Cuối tuần. Weekend. Weekday. Hàng tuần. Weekday. Birthday. Ngày sinh. Birthday. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Hãy đăng ký và theo dõi kênh Dạy Trẻ để có thêm nhiều bài học bổ ích hơn nữa nhé.